Một cảnh quay kỳ lạ được quay lại bởi một camera an ninh bên trong một cửa hàng bên đường ở Indonesia, và đoạn phim được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên Sampao Pakar Atomoro. Người này cho biết lúc bấy giờ đã hơn 9 giờ tối, một trong những camera trước cửa hàng nhà anh đã vô tình bắt được một hình ảnh rất lạ như thế này. Sampao nói rằng ban đầu anh chỉ nghĩ rằng đó là một vệt sáng bị phản chiếu qua kính camera mà thôi. Nhưng khi chứng kiến bóng trắng giống như một đứa bé kia di chuyển quanh nhà, anh đã nhớ rằng với góc quay này thì chiếc camera kia không thể nào bị ánh sáng của bất cứ thứ gì có thể lọt vào được. Sampao tin rằng đó là vong hồn của một đứa bé không tay không chân đang đi dạo trước cửa hàng nhà anh. Bạn còn nhớ những sự kiện đáng sợ này không? Sau khi trải qua những điều đáng sợ như thế, Rosanna, một phụ nữ người Pháp, đã vô cùng hoang mang và lo lắng, đến mức các con của cô không thể sống bên trong ngôi nhà này. Và theo thời gian, sự lo lắng của Rosanna ngày một tăng lên, bởi liên tiếp một khoảng thời gian sau đó, bên trong ngôi nhà ma quái này vẫn xảy ra những điều kỳ lạ vô cùng đáng sợ khác. Một đêm nọ, có vẻ như thứ ma quái trong nhà bắt đầu trêu chọc con mèo của cô. Rosanna nói rằng bình thường con mèo của cô rất dễ thương, nhưng không biết khi đó nó đã nhìn thấy gì khiến cho nó trông đáng sợ như thế. Một đêm khác, Rosanna lại có thêm một trải nghiệm đáng sợ như thế này.
lúc bấy giờ Rosanna đang nằm ngủ trên giường thì một lần nữa những điều ma quái xảy ra. Khi đó cánh cửa ra vào đã tự mở ra và đóng lại rất mạnh, khiến cho Rosanna giật mình tỉnh giấc. Không lâu sau đó, những món đồ trên kệ lần lượt rơi xuống. Rosanna nói rằng điều kinh hoàng hơn cả là cô đã nhìn thấy một gương mặt người đang ẩn hiện sau làn ánh sáng nhấp nháy kia. Và cũng chính điều đó khiến cho cô ấy đã ngất xỉu ngay sau đó. Nếu bạn tinh mắt, bạn sẽ nhận ra đó là một cái đầu có hai con mắt sáng rực và trên đầu dường như có sừng. Rosanna nói rằng cô rất muốn rời khỏi ngôi nhà đáng sợ này, nhưng vấn đề tài chính vẫn chưa đủ để cô thực hiện. Lo lắng, sợ hãi và tinh thần bắt đầu không ổn định, nhưng những sự kiện kỳ lạ kia vẫn chưa tha cho người phụ nữ tội nghiệp. Một đêm khác, những điều mà quái lại xảy ra, nhưng lần này nó xảy ra ở phòng con cô. Xem tiếp nha. Ça marche pas. Ça marche. Khi đó những tiếng gọi mẹ vang ra từ bên trong căn phòng con cô. Quá ngạc nhiên vì Rosanna không biết tiếng gọi đó phát ra từ đâu. Nhưng khi cô biết được tiếng gọi đó đang phát ra từ cái máy cassette, Rosanna lại càng sợ hơn. Bởi bên trong chiếc máy lúc bấy giờ không hề có CD hoặc pin gì cả. Nó hoàn toàn trống không. Bên cạnh đó những tiếng gọi mẹ như thôi thúc vang ra liên tục, và các ngăn tủ bên cạnh đã tự mở ra, đóng lại, đã tạo ra một khung cảnh ma quái vô cùng. Và cũng chính sự kiện đáng sợ sau cùng này đã khiến Rosanna bỏ chạy trong cơn hoảng loạn tột độ. Nếu bạn muốn xem tất cả các sự kiện đã từng xảy ra trong ngôi nhà của cô ấy, bạn có thể tìm đến trang TikTok của Rosanna để xem chi tiết hơn nha. Đoạn phim sau đây được lấy từ một camera an ninh bên trong một nhà thờ không được tiết lộ địa danh, và nó được chia sẻ bởi một người dùng YouTube có tên là Rich Duncan. Người này nói rằng sau những gì đã xảy ra, anh tình bên trong ngôi nhà thờ này đã bị ám bởi những hồn ma trẻ con. Vì trong nhiều năm qua, những hoạt động siêu nhiên huyền bí luôn xảy ra tương tự như vậy. Nào là đồ vật luôn tự di chuyển và rơi rớt. Bên cạnh đó, một số người làm ở đây đều đã có nghe thấy những giọng nói thi thầm không thể giải thích. Đặc biệt sự kiện ngoài sức tưởng tượng này đã khiến nhiều người kinh ngạc. Xem nha. But wait, John, it's about to break on its own. It's gonna break on its own. You have to watch it until it breaks. It has to be no straight Watch, John. Are you watching this thing? It's not moving. No way. Oh, no, watch. Watch, John. Watch. Man, it hurts so bad. Nobody listens to me. There's ghosts in here. Nobody listens to me. What? It's about to go crazy and break. It's still moving! It's still moving, y'all! It's still moving! It's still moving! If it was in the air, you guys could chop your freak.
Như bạn cũng có thể thấy, khi đó có một cây gậy bia đang nằm gọn dưới bàn, và sẽ không có điều gì lạ nếu như cây gậy đó không tự rung và đột nhiên bị gãy làm đôi như thế. Sau khi xem qua đoạn phim kỳ lạ, không riêng gì những người trong đoạn phim mà những người xem khác cũng kinh ngạc không kém. Làm sao một cây gậy bia cứng cáp lại có thể gãy đôi một cách dễ dàng như vậy, mặc dù đó là sự thật.